Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 16 tháng 10 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Gần nửa tháng trôi qua, từ vụ Trung Quốc đem 150 chiến đấu cơ uy hiếp Đài Loan, đến nay mâu thuẫn ở eo biển không có dấu hiệu hạ nhiệt. Tướng Đài Loan nêu quyết tâm bảo vệ tự do, cảnh báo Trung Quốc rằng súng đạn không có mắt. Đáng chú ý, hình ảnh vệ tinh phơi bày Trung Quốc đang nâng cấp ít nhất là 3 căn cứ quân sự ngay sát Đài Loan, có phải là sẵn sàng cho chiến tranh? Đài Loan cảm kích khi Hải quân Pháp hiện diện ở eo biển. Trong khi đó, trên dãy Himalaya, những tranh chấp biên giới ngày càng trở nên phức tạp. Ấn Độ phản ứng ra sao khi Trung Quốc ký hiệp định biên giới với Bhutan? Một số tin nóng khác, Mỹ-Philippines sẽ tập trận hoành tráng để đối phó với Trung Quốc, mời Anh Úc tham gia. Cùng lúc đó, Nga-Trung Quốc cũng kéo hết dàn khí tài khủng, tập trận hàng hải chung ở biển Nhật Bản. Vì sao Triều Tiên và Hàn Quốc tổ chức triển lãm quân sự cùng thời điểm? Tất cả sẽ được lý giải và cập nhật trong bản tin quốc tế ngay sau đây. Gần đây, ông Mã Hiểu Quang, phát ngôn viên văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc, lên tiếng khẳng định những cuộc tập trận xung quanh Đài Loan của Quân Giải phóng Nhân dân POA là chỉ nhằm mục tiêu vào thế lực đòi độc lập của hòn đảo, không muốn gây tổn hại cho dân thường. Đáp lại phát ngôn này, lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính hôm 14 tháng 10 tuyên bố, súng đạn sẽ không phân biệt màu sắc đảng phái một khi chiến tranh đã bùng nổ. Ông Khâu nói thêm, trách nhiệm của lực lượng phòng vệ là bảo vệ toàn bộ người dân Đài Loan trước những mối đe dọa. Tướng Đài Loan khẳng định, lực lượng vũ trang của hòn đảo sẽ nỗ lực hết sức để người dân có thể sống trong môi trường tự do và dân chủ. Trước đó, như chúng tôi đã đưa tin, Trung Quốc đã điều động tới 150 chiến đấu cơ áp sát vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan trong 5 ngày đầu tháng 10, mức cao kỷ lục kể từ khi Bắc Kinh thực hiện ráo riết chiến thuật vùng xám vào tháng 9 năm 2020. Tướng Khâu Quốc Chính thừa nhận Đài Loan đang đối diện với hoàn cảnh khủng hoảng nhất trong vòng 40 năm. Ông Khâu còn cảnh báo Trung Quốc sẽ đủ năng lực tấn công toàn diện vào Đài Loan vào năm 2025. Để ứng phó với các mối đe dọa kể trên, quân đội Đài Loan đang tăng cường thu thập thông tin tình báo, cải thiện năng lực ứng phó khẩn cấp thông qua các cuộc huấn luyện. Hồi tháng 7, lần đầu tiên hòn đảo tiến hành đào tạo binh sĩ về chống chiến tranh nhận thức của người láng giềng phương Bắc. Hình ảnh vệ tinh cho thấy, Trung Quốc liên tục cải tạo và củng cố nhiều căn cứ không quân dọc theo bờ biển phía đông nam sát cạnh Đài Loan, chứng minh Bắc Kinh đã tiến thêm một bước trong kế hoạch thôn tính hòn đảo bằng vũ lực. Hình ảnh được chụp bởi công ty Planet Lab và công bố lần đầu tiên trên trang tin quân sự Mỹ The Fry cho thấy nhiều công trình mới xuất hiện ở 3 căn cứ không quân thuộc tỉnh Phúc Kiến, bao gồm các nhà chứa máy bay kiên cố và bốt ke chứa vũ khí. Ngoài ra, đường băng và bãi đổ tại 3 sân bay cũng được mở rộng không ngừng, bất chấp đại dịch Covid-19. Các căn cứ này cách thành phố Đài Bắc của Đài Loan chỉ từ 200 đến 400 km. Riêng tại căn cứ Chương Châu, nơi đóng quân của lực lượng không quân chiến khu miền Đông của POA, một hệ thống phòng thủ tên lửa đất đối không cũng vừa mới được bổ sung. Từ hình ảnh vệ tinh, chuyên gia Lưu Ly Xin, cựu giảng viên tại Học viện Không quân Đài Loan ở Cao Hùng, nhận định các hầm trú ẩn chống bom, nhà chứa máy bay và các công trình gia cố khác là nhằm đáp trả lại việc Đài Loan có thể tấn công phủ đầu nếu giao tranh bùng nổ ở eo biển. POA nhận thức rằng nếu xung đột xảy ra, 3 căn cứ không quân tại Phúc Kiến sẽ là mục tiêu tấn công của hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao M142 và các loại vũ khí uy lực khác mà Đài Loan mua từ Mỹ, ông Lưu nhận xét. Chuyên gia nói thêm, Trung Quốc đang củng cố toàn bộ căn cứ không quân và bệ phóng rocket ở bờ biển phía đông nam, chứng tỏ Bắc Kinh ngày càng chuẩn bị sẵn sàng cho kế hoạch sáp nhập Đài Loan bằng vũ lực. Sau khi Bộ Quốc phòng Pháp xác nhận sự hiện diện của hải quân nước này tại eo biển Đài Loan, Cơ quan Ngoại giao Đài Bắc đã gửi lời cảm ơn Paris vì đã quan tâm đến tình hình an ninh khu vực. Cụ thể, vào hôm 12 tháng 10, trong cuộc điều trần ở Thượng viện Pháp, Bộ trưởng Quốc phòng Florence Parly đã tuyên bố Paris sẽ dùng hải quân để chứng tỏ sự thượng tôn luật pháp quốc tế và quyền tự do hàng hải. Đồng thời nhấn mạnh, cuộc tuần hành của tàu tình báo Pháp Depuis de l'Homme ở eo biển Đài Loan là minh chứng sống cho tuyên bố này. Trong cuộc họp báo ngày 14 tháng 10, người đứng đầu cơ quan về các vấn đề châu Âu của Đài Bắc, Remus Chen, đã gửi lời cảm ơn đến chính quyền Pháp vì đã quan tâm đến tình hình an ninh ở eo biển Đài Loan và có những hành động thực tế để ủng hộ hòn đảo. Ông cũng bày tỏ cảm kích khi các quốc gia châu Âu nhiều lần bày tỏ quan ngại về vấn đề căng thẳng ở eo biển Đài Loan nói riêng và khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nói chung, tại nhiều diễn đàn như Hội nghị Thượng đỉnh G7, Hội nghị NATO và Hội nghị giữa Mỹ châu Âu. Ông Chen cũng nhắc đến việc Pháp, Đức, Anh và Hà Lan đã điều tàu đến khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương để khẳng định quyền tự do hàng hải của họ. Đài Loan sẽ tiếp tục tăng cường quan hệ đối tác chặt chẽ với Pháp và các nước cùng chí hướng khác để bảo vệ trật tự quốc tế dựa trên luật lệ,
quyết giữ vững hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan, ông nhấn mạnh. Hồi tháng 8, một trang Facebook có tên là New 27 Brigade đã tiết lộ phát hiện tàu khu trục Provence của Pháp đang di chuyển trong vùng biển ngoài khơi huyện Chương Hóa ở Đài Loan. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Pháp cho biết không có tàu hải quân Pháp nào hoạt động ở eo biển Đài Loan vào thời điểm đó. Chuyển sang một điểm nóng căng thẳng khác, trên dải Himalaya, từ lâu Trung Quốc không chỉ tranh chấp chủ quyền gay gắt với Ấn Độ mà còn với cả Bhutan. Hôm thứ Năm vừa qua, Ấn Độ phản ứng thận trọng với việc Trung Quốc và Bhutan ký kết hiệp định lộ trình 3 bước, trong đó quy định các bước đàm phán để xử lý vấn đề tranh chấp biên giới. Hiệp ước này được ký vào 4 năm sau khi quân đội Ấn Độ và Trung Quốc khóa chặt mục tiêu lẫn nhau suốt 73 ngày trên ngã ba biên giới Doklam. Theo đài NDTV, nguyên nhân mâu thuẫn vì Trung Quốc muốn mở rộng một con đường trong khu vực mà Bhutan tuyên bố chủ quyền. Nói về hiệp ước vừa ký kết của hai nước hàng xóm, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ấn Độ Arindam Bagchi ngày 15 tháng 10 cho biết, chúng tôi đang theo dõi biên bản ghi nhớ MOU mà Trung Quốc và Bhutan ký vào hôm nay. Chúng ta đều biết hai nước này đã đàm phán về vấn đề biên giới từ năm 1984. Do Ấn Độ từng ra sức ủng hộ tuyên bố chủ quyền của Bhutan, nước này đã đem binh sĩ giáp mặt với Trung Quốc vào năm 2017 trên cao nguyên Doklam. Vụ việc gay gắt đến nỗi từng dấy lên lo ngại bùng nổ chiến tranh giữa hai cường quốc hạt nhân. Theo đài NDTV nhận định, căng thẳng chỉ lắng dịu qua nhiều vòng đàm phán. Trong khi đó, Ấn Độ và Trung Quốc hiện cũng đang trải qua 13 vòng đối thoại giữa tướng lĩnh cấp cao về căng thẳng biên giới giữa hai nước, với điểm nóng nảy lửa nhất là miền đông Ladakh. Mỹ và Philippines dự kiến quay lại tập trận quân sự chung toàn diện từ năm 2022 và sẽ mời Úc và Anh tham gia với vai trò là quan sát viên. Động thái này cho thấy chính quyền Tổng thống Joe Biden đang đẩy mạnh hợp tác với đồng minh khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương để kìm hãm sự hung hăng của Trung Quốc. Theo Đô đốc John Aquilino, tư lệnh Bộ Chỉ huy Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Hoa Kỳ, vừa phát biểu tại Manila rằng Washington mong muốn tăng mức độ phức tạp và quy mô của các đợt diễn tập chung với Philippines và có thêm Anh, Úc. Đáp lại, tướng Joe Faustino, tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Philippines, cũng hoan nghênh sự tham gia của các nước. Ông khẳng định Anh, Úc và Nhật Bản là những quốc gia có cùng chí hướng. Nói về cuộc tập trận hoành tráng của Mỹ-Philippines cùng đồng minh vào năm sau, Trung Quốc cho biết không phản đối các nước khác tập trận quân sự. Tuy nhiên, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên hôm thứ Năm nói rằng hy vọng những cuộc tập trận chung với Mỹ sẽ không nhắm tới bên thứ ba nào. Theo tờ Bloomberg, nhiều nước Đông Nam Á lo ngại liên minh an ninh với Mỹ sẽ dẫn tới cuộc chạy đua vũ trang ở khu vực. Tuy nhiên, Philippines từ lâu ủng hộ hợp tác quân sự với Washington, dù cho Manila vẫn bày tỏ muốn duy trì hợp tác quốc phòng bền vững với mọi quốc gia ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Vào thời gian đầu nhiệm kỳ, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte muốn chấm dứt tập trận chung với Mỹ, thay vào đó thắt chặt mối quan hệ với Trung Quốc. Các cuộc tập trận đã bị hủy vào năm 2020 và giảm quy mô vào năm nay do đại dịch Covid-19. Thế nhưng trong vài tháng gần đây, Philippines lại nỗ lực gắn kết quan hệ đồng minh truyền thống với Hoa Kỳ giữa bối cảnh căng thẳng gia tăng với Trung Quốc trên Biển Đông. Mỹ hiện đã phân bổ 12,5 triệu đô la theo thỏa thuận cho phép củng cố các căn cứ quân sự ở Philippines. Hôm 15 tháng 10, Trung Quốc và Nga đã chính thức khởi động một cuộc tập trận hải quân chung ở biển Nhật Bản, thể hiện mối quan hệ vững như bàn thạch của hai ông lớn. Bên cạnh đó, giới quan sát Trung Quốc cho rằng, trong bối cảnh phương Tây đang thiết lập muôn trùng vòng vây ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương với các liên minh như Bộ Tứ Kim Cương Quad, AUKUS, Nga Trung đang thể hiện tinh thần đoàn kết, cùng nhau đối phó với các mối đe dọa an ninh hàng hải, bảo vệ hòa bình và ổn định khu vực, cũng là cách khéo léo dằn mặt Mỹ và các đồng minh chớ đùa với lửa. Cuộc tập trận tác chiến quân sự trên biển diễn ra ở vùng biển gần vịnh Peter Đại Đế thuộc Nhật Bản. Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã cử các tàu chiến tiên tiến, bao gồm tàu khu trục lớp Thai 055 Nan Trang, tàu khu trục Thai 052D Côn Minh, các khinh hạm Thai 054A Bin Dầu và Ly Dầu, và tàu tiếp tế toàn diện Thai 903A Đông Pinh Hù, cũng như các máy bay tác chiến chống ngầm cánh cố định và trực thăng do thám của Bộ Tư lệnh Quân khu phía Đông, phía Nam và phía Bắc. Nga đã điều động tàu ngầm, tàu khu trục nhỏ và chiến đấu cờ. Theo PLA, Hải quân Trung Quốc và Nga sẽ diễn tập bắn đạn thật vào các mục tiêu trên biển, phối hợp tác chiến chống tàu ngầm, thực hành thông tin liên lạc, diễn tập đối phó thủy lôi, phòng không. Được biết, đây là lần đầu tiên tàu khu trục lớn cỡ 10.000 tấn của Trung Quốc tham gia tập trận với hải quân nước ngoài. Ông Yang Junshi, nhà nghiên cứu cấp cao tại Viện Nghiên cứu Quân sự Hải quân PLA cho biết, cuộc diễn tập chung diễn ra nhằm mục đích thắt chặt quan hệ hữu nghị giữa hai nước đồng minh lâu năm Nga-Trung, đồng thời tạo điều kiện để lực lượng hải quân đôi bên trau dồi năng lực chiến đấu và nâng cao khả năng hiệp đồng tác chiến trước mối đe dọa an ninh hàng hải ngày càng tăng hiện nay. Ông Giang tiết lộ,
Cuộc tập trận cũng là bài kiểm tra khả năng tác chiến tầm xa của Hải quân PLA, trong đó bao gồm các hoạt động chỉ huy, phòng không, chống hạm, chống tàu ngầm, trinh sát, cảnh báo sớm, liên lạc và điều hướng. Vị chuyên gia cho biết, tàu khu trục lớn Thai 055 sẽ là tàu chỉ huy hạm đội trong cuộc diễn tập và nó phát huy sức mạnh vượt trội của mình, bao gồm phát hiện tầm xa, cảnh báo sớm và tích hợp thông tin tình báo. Đây cũng là lần thứ 3 trong năm 2021 tàu Thai 055 đi vào biển Nhật Bản, lần đầu tiên là vào tháng 3 và lần thứ hai là vào tháng 8. Tổng biên tập tạp chí Shipborne Weapon Duy Hồng bình luận, điều này phản ánh rằng hoạt động huấn luyện trên biển xa của PLA trong khu vực đang trở thành thông lệ vì lực lượng này ngày càng tự tin hơn với năng lực vượt trội của mình. Cũng như máy bay chiến đấu tàng hình J-20 lần đầu tiên tham gia vào cuộc tập trận Trung Nga-Japan Interaction 2021 vào tháng 8, Thai 055 là một trong những chiến binh mạnh mẽ của PLA. Chuyên gia quân sự Song Yongping của Trung Quốc cho rằng việc Trung Quốc điều động những khí tài nòng cốt của mình trong cuộc tập trận cho thấy Bắc Kinh vô cùng tin tưởng người bạn Nga. Trung tổ chức cuộc tập trận vào thời điểm Mỹ, Ấn Độ, Úc và Nhật Bản đang tổ chức cuộc tập trận hải quân Malabar ở vịnh Bengal, và cũng ngay sau khi 6 quốc gia, trong đó có Mỹ, Anh và Nhật Bản, tổ chức cuộc tập trận ở biển Hòa Nam và các vùng lân cận. Ông Song cho biết, các tổ chức an ninh khu vực mới như Quad và AUKUS là những mối đe dọa nghiêm trọng đối với cả Trung Quốc và Nga. Cuộc diễn tập chung giữa hai nước sẽ đóng góp vào hòa bình và ổn định trong khu vực. Chuyên gia tại Học viện Khoa học Quân sự PLA Lee Shujin cho biết, các cuộc tập trận chung giữa Trung Quốc và Nga đã trở thành thông lệ và hoàn toàn bình thường. Nếu các nước khác coi đó là mối đe dọa thì rõ ràng là họ đang giáp tâm bêu xấu Bắc Kinh và Moscow. Trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Mỹ CNBC hôm 13 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho rằng Hiệp ước An ninh ba bên AUKUS giữa Mỹ, Anh, Úc chắc chắn sẽ làm suy yếu sự ổn định của khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Theo quan điểm của tôi, liên minh là rất tốt, nhưng việc liên minh sẽ không còn ý nghĩa nếu đó chỉ là hành động núp bóng cho việc chia bè kết phái, gây tổn hại đến lợi ích của các bên khác, ảnh hưởng đến an ninh, ông nói. Ông chủ Điện Kremlin bày tỏ hy vọng tình hình sẽ không phát triển theo một kịch bản khó lường nào đó và tình hình căng thẳng ở khu vực sẽ dần lắng dịu. Được biết, bộ ba Mỹ, Anh, Úc đã tuyên bố thiết lập quan hệ đối tác AUKUS vào ngày 15 tháng 9. Theo thỏa thuận, Washington và London sẽ hỗ trợ Canberra đóng tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Nga đã nhiều lần bày tỏ quan ngại của mình về nhóm an ninh mới. Hôm 14 tháng 10, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết, trong buổi hội đàm với trợ lý Ngoại trưởng Mỹ Victoria Nuland tại Moscow, các quan chức Nga đã lặp lại nỗi quan ngại của mình rằng AUKUS không chỉ làm tổn hại đến cấu trúc an ninh hiện có ở châu Á-Thái Bình Dương, mà còn có thể phá hủy hiệp ước cấm phổ biến vũ khí hạt nhân toàn cầu. Hàn Quốc sắp tổ chức triển lãm quốc phòng 2 năm một lần ở Seoul vào tuần tới. Cách đây vài ngày, Triều Tiên cũng bất ngờ mở triển lãm quân sự mà giới chuyên gia cho rằng chính là thông điệp cho thấy hai miền Nam Bắc Triều đã bước vào cuộc chạy đua phát triển vũ khí gay gắt hơn. Các đợt triển lãm phô bày những khí tài hùng hậu mà Seoul và Bình Nhưỡng đạt được trong những năm gần đây, cũng như nhằm răn đe lẫn nhau. Cho Jin-so, cựu chủ tịch Hiệp hội Khoa học Không gian và Hàng không Hàn Quốc nhận xét, Triều Tiên có lẽ cố tình mở triển lãm quốc phòng vào tuần này để thu hút sự chú ý của quốc tế. Trước thêm, Hàn Quốc cũng tiến hành triển lãm và bán vũ khí mới ra nước ngoài. Cuộc triển lãm quốc phòng và hàng không quốc tế Seoul, viết tắt là ADEC, được lên kế hoạch tổ chức 2 năm một lần kể từ năm 2009. Trái lại, triển lãm quân sự của Bình Nhưỡng không thông báo lịch từ trước. Trong cuộc triển lãm vào hôm thứ Hai, nhà lãnh đạo Kim Jong-un khẳng định đất nước của ông phát triển vũ khí không nhằm mục đích chiến tranh, mà chỉ tăng cường sức mạnh răn đe, đối phó với chính sách thù địch của Mỹ và cuộc chạy đua quân sự quyết liệt của Hàn Quốc. Cũng trong triển lãm quốc phòng của Triều Tiên hôm thứ Hai vừa qua, một anh lính nhảy dù đã trở thành tâm điểm chú ý khi diện bộ đồ bó sát màu xanh dương vô cùng nổi bật và bắt mắt. Người lính đứng chung với hàng ngũ các tướng lĩnh quân đội ở Bình Nhưỡng và hầu hết đều mặc quân phục màu xanh ô liu. Được biết, người lính trong bộ đồ đặc biệt đã biểu diễn nhảy dù cùng với lá quốc kỳ khổng lồ trên bầu trời thủ đô Triều Tiên để mở màn sự kiện triển lãm. Người dùng mạng Twitter lập tức lan truyền hình ảnh của anh lính trong bộ đồ xanh dương, đặt cho biệt danh là siêu nhân tên lửa hay Captain Triều Tiên, vì gợi liên tưởng đến nhân vật Captain America trong loạt phim của Marvel. Một số người khác nói binh sĩ này trông như người được bắn ra từ súng thần công trong các màn biểu diễn. Theo Kyodo News, các nhà ngoại giao cấp cao của Nhật Bản, Hoa Kỳ và Hàn Quốc đang dự định nhóm họp tại Washington vào tuần tới để thảo luận về vấn đề Triều Tiên. Cuộc gặp được kỳ vọng là sẽ là cầu nối thắt chặt hợp tác ba bên trong việc giải quyết vấn đề hạt nhân của Bình Nhưỡng trong bối cảnh nước này liên tục có những động thái đe dọa an ninh khu vực như công bố phát triển thành công tên lửa siêu thành và bắn thử hàng loạt tên lửa đạn đạo tầm ngắn. Theo Kyodo News, cuộc hội đàm sẽ có sự tham dự của Vụ trưởng Vụ châu Á và châu Đại Dương của Bộ Ngoại giao Nhật Bản, Takehiro Funakoshi.
đặc phái viên về vấn đề Triều Tiên của Mỹ Sung Kim và ông No Kyo-duk, đặc phái viên Hàn Quốc về các vấn đề hòa bình và an ninh bán đảo Triều Tiên. Trong cuộc họp sắp tới, có khả năng cả ba giới chức sẽ chia sẻ về mối quan tâm của mình về các chương trình phát triển tên lửa và hạt nhân của Bình Nhưỡng, đồng thời khẳng định tầm quan trọng của quyết tâm phi hạt nhân hóa. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết các vụ phóng tên lửa của Triều Tiên đã vi phạm nghiêm trọng các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Động thái này cần được đánh giá kỹ lưỡng vì nó có thể phá vỡ hòa bình và ổn định trong khu vực. Về phần mình, Nhật Bản đã kịch liệt phản đối các vụ thử vũ khí của Triều Tiên. Đầu tháng này, Ngoại trưởng Hàn Quốc Chung Eui-yong cho biết đã đến thời điểm chín muồi để xem xét nới lỏng các biện pháp trừng phạt đối với Triều Tiên như một cách để kéo Bình Nhưỡng trở lại bàn đàm phán. Chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố luôn sẵn sàng đàm phán với Triều Tiên để tiến tới phi hạt nhân hóa bất cứ lúc nào, bất cứ ở đâu mà không cần điều kiện tiên quyết, nhưng dường như Bình Nhưỡng không màng đến thiện chí của Washington. Hiện, Hoa Kỳ và các đồng minh an ninh châu Á, Nhật Bản và Hàn Quốc không có quan hệ ngoại giao với Triều Tiên. Bán đảo Triều Tiên đã bị chia cắt khi chiến tranh Triều Tiên 1950 đến 1953 kết thúc bằng lệnh ngừng bắn. Về mặt kỹ thuật, Seoul vẫn đang trong tình trạng chiến tranh với Bình Nhưỡng. Hôm 15 tháng 10, Ngoại trưởng Malaysia Saifuddin Abdullah cho biết nước này không muốn Thống tướng Min Aung Hlaing, nhà cầm quyền lâm thời của Myanmar, tham dự hội nghị thượng đỉnh của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN sắp tới, nếu ông không tuân thủ cam kết thực thi kế hoạch hòa bình với khối. Được biết, hồi tháng 4, Thống tướng Hlaing đã đồng thuận với kế hoạch gồm 5 điểm với ASEAN để đưa Myanmar ra khỏi tình trạng hỗn loạn. Kể từ khi quân đội lật đổ bà Aung San Suu Kyi vì cho rằng bà gian lận bầu cử, trong đó chú trọng tổ chức đối thoại giữa tất cả các phe chính trị tại Myanmar, chấm dứt mọi hành vi thù địch, tăng cường viện trợ nhân đạo cho người dân. Ông Abdullah cho biết đã nhận được thông tin đặc phái viên của ASEAN về Myanmar, Irikwan Yuson, sẽ thăm Myanmar vào tuần tới. Vị ngoại trưởng tiết lộ ngoại trưởng các nước thành viên trong khối đã tổ chức cuộc họp trực tuyến để đánh giá về việc chính quyền quân đội có tuân thủ cam kết về tiến trình hòa bình hay không. Chúng tôi đã xem xét chi tiết kế hoạch chuyến thăm. Nếu không có gì tiến triển, thì Malaysia vẫn kiên định quan điểm không cho phép Thống tướng Hlaing tham dự hội nghị thượng đỉnh. Chúng tôi không thể nhân nhượng, ông nói. Theo Reuters, Singapore và Indonesia cùng có lập trường với Malaysia. Các nước này kêu gọi sự đồng thuận tẩy chay ông Hlaing của những thành viên ASEAN còn lại. Vào hôm 14 tháng 10, Bộ Ngoại giao Myanmar đã tuyên bố sẽ tuân thủ kế hoạch của ASEAN và sẵn sàng đón tiếp đặc phái viên Irikwan Yuson nhưng không cho phép ông gặp bà Suu Kyi. Tân Thủ tướng Na Uy Jonas Gasto hôm 14 tháng 10 đã lên tiếng chỉ trích hành động kinh hoàng và tàn nhẫn của sát thủ dùng cung tên đoạt mạng 5 cư dân tại thị trấn Kongbuk. Nghi phạm bị bắt vào ngày 13 tháng 10 sau khi gây án. Được biết, Thủ tướng Na Uy vừa nhậm chức sau chiến thắng bầu cử vào tháng trước. Ông kêu gọi toàn xã hội cần phải chung sức đề phòng những vụ tấn công tàn bạo. Cảnh sát hôm thứ Năm cho biết đang điều tra vụ việc theo hướng tấn công cực đoan. Nghi phạm được công bố danh tính là Espen Andersen Brandten, 37 tuổi, công dân Đan Mạch, đã cải sang đạo Hồi. Y sinh sống ở thị trấn Kongbuk và gây án tại đây. Một sĩ quan cảnh sát nói với Reuters, nghi phạm đã nhận tội sát hại nhiều người. Luật sư của Brandten cho biết, Y đang hợp tác với cảnh sát và cho lời khai chi tiết. Cảnh sát Na Uy đã chú ý đến những dấu hiệu cực đoan của nghi phạm trước vụ tấn công. Y từng được nhìn thấy mang theo cung tên và các loại vũ khí khác trên đường phố. Đến giờ, cảnh sát tin rằng nghi phạm đã hành động đơn độc. Từ hôm 14 tháng 10, Na Uy đã treo cờ rủ ở thị trấn Kongbuk để tưởng niệm 4 phụ nữ và một người đàn ông thiệt mạng trong vụ tấn công, tất cả trong độ tuổi từ 50 đến 70. Có 3 người khác bị thương, bao gồm một cảnh sát. Vụ án mới đây cũng là vụ tấn công kinh hoàng nhất Na Uy từ năm 2011 khi phân tử cực đoan Anders Breivik giết 77 người, phần lớn là thanh thiếu niên ở một trại hè. Hung thủ bị kết án 21 năm tù, mức án tối đa theo luật pháp của Na Uy. Những người di cư từ Belarus sang Ba Lan vừa cho biết họ đã bị lực lượng biên phòng nước này đẩy ra khỏi biên giới và bị bỏ mặc trong các khu rừng lân cận khi mùa đông buốt giá đang đến gần. Một người di cư Yemen, 26 tuổi Mohammed, đã bị lực lượng biên phòng Ba Lan bỏ lại ở cánh rừng phía Belarus. Anh van này, đưa tôi vào nhà tù, hãy để tôi chết ở đó. Mohammed là một trong số hàng nghìn người di cư từ các quốc gia ở Trung Đông, châu Phi và Afghanistan tìm đường vào châu Âu thông qua Belarus. Cô Zaina Ahmad, người Syria, chia sẻ, cô nhờ binh lính biên phòng Ba Lan đưa đến bệnh viện vì cần được chăm sóc y tế. Lực lượng chức năng hứa sẽ đưa cô đến một trung tâm tị nạn Ba Lan, nhưng sau đó lại bỏ rơi cô ở biên giới Belarus. Những nhà nhân quyền đã cáo buộc chính phủ Ba Lan đã đối xử vô nhân đạo với người di cư.
Piotr Petryanin thuộc tổ chức từ thiện Okhaliny cung cấp viện trợ nhân đạo cho những người di cư ở biên giới, cho rằng các nhà chức trách Ba Lan đang thực thi chiến lược tầm ăn dâu, đối xử khắc nghiệt với những người di tản và hy vọng họ sẽ từ bỏ ý định vào châu Âu và hồi hương. Hồi tháng 8, chính phủ Ba Lan đã bắt đầu xây dựng hàng rào thép gai để chặn dùng người di cư tràn sang lãnh thổ. Các nhà lập pháp nước này sẽ bỏ phiếu về việc xây dựng bức tường được trang bị cảm biến và camera với chi phí hơn 407 triệu đô la. Từ đầu năm nay đến cuối tháng 9, lực lượng biên phòng đã ngăn chặn hơn 9.000 người di cư, nỗ lực vượt biên từ Belarus vào Ba Lan. Hôm 15 tháng 10, Giám đốc điều hành Liên minh châu Âu đã triệu tập các đặc phái viên từ Ba Lan, Litva và Latvia để thảo luận về số phận của những người di cư mắc kẹt trên biên giới của họ với Belarus. Ủy ban điều hành Liên minh châu Âu quy trách nhiệm cho Belarus đã cố tình thúc đẩy dòng người di cư để trả đũa các lệnh trừng phạt mà khối đã áp đặt lên Minsk vì cáo buộc vi phạm nhân quyền. Belarus đã phủ nhận điều này. Ít nhất một người thiệt mạng ở Hy Lạp do mưa lớn, khiến nước sông dâng cao và ào ạt chảy về các khu dân cư, nhấn chìm đường phố, nhà cửa và hộ kinh doanh. Theo Reuters, nhiều hộ chăn nuôi thất thoát lượng lớn gia súc, trong khi hàng trăm người dân cần được cứu nạn khẩn cấp. Nạn nhân thiệt mạng là một ông cụ 69 tuổi, mắc kẹt trong ô tô và bị dòng lũ cuốn trôi trên đảo Evia. Địa phương này chỉ vừa phục hồi sau thảm kịch cháy rừng tàn khốc vào mùa hè. Trong khi đó, ở miền Tây đảo Cô Phù, nước lũ cũng gây ngập nghiêm trọng khắp các tòa nhà, đường phố và khách sạn. Một chủ khách sạn cho biết, mực nước dâng tới 1 mét ở quầy lễ tân và hầu hết khách hàng của chúng tôi đang phải trú ẩn trong phòng khi bên ngoài trời mưa xối xả. Lính cứu hỏa đã phải bơm nước từ khu vực bếp và phòng ăn của khách sạn. Một cư dân địa phương nói với Reuters, đây là một thảm kịch, dòng lũ đã vượt qua mọi đê chắn và biện pháp phòng tránh để tấn công chúng tôi. Trước đó, thủ đô Athens đã cho đóng cửa trường học và dịch vụ công vào hôm qua ngày 15 tháng 10. Trước đây, đợt lũ cuốn bất ngờ ở Hy Lạp vào năm 2017 đã khiến 25 người thiệt mạng, hàng trăm người khác mất nhà cửa. Năm nay, mưa lũ diễn ra khi Hy Lạp vừa trải qua đợt cháy rừng tồi tệ nhất vào mùa hè, với hàng ngàn hecta đất rừng và nhiều ngôi nhà bị thiêu rụi. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FPNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FPNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!